Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 168, sau khi Thạch Hạo cùng Long Nữ phát hiện ra cạm bẫy, rất nhanh mọi người đã liền cùng nhau phối hợp để mở ra cửa sinh. Không bao lâu sau, mọi người đã đi vào cánh cửa kia và tiến vào bên trong một không gian khác. Thế nhưng vừa đi vào, mọi người lại gặp phải nguy hiểm, cấm chế nơi đây đột nhiên khởi động, toàn bộ đều bỏ mạng, chỉ có Thạch Hạo và Long Nữ là vượt qua. Rất nhanh, ở bên trong hang động, lấy đả thần thạch dẫn đường, Thạch Hạo và Long Nữ liền cùng nhau tiến về phía trước. Thế nhưng, trong lúc hai người đang di chuyển thì bất chợt, Thạch Hạo dừng lại, trong ánh mắt anh ấy đột nhiên lóe lên ấn ký phù văn. Sau đó, theo ánh mắt nhìn về phía trước, anh ấy đột nhiên phát hiện ra nơi đây có pháp trận ẩn sâu dưới lòng đất. Đáng tiếc, Thạch Hạo còn chưa kịp nói với mọi người thì pháp trận kia đã liền tỏa ra hào quang rồi ập về phía hai người Thạch Hạo. Thế thế, bọn họ cũng liền phóng ra một đoàn ánh sáng, sau đó cùng nhau chống đỡ lại pháp trận đang đánh về phía của mình. Tuy nhiên, đang trong lúc hai người đang cố gắng chống đỡ thì Long Nữ đột nhiên quay đầu lại, thanh âm vang lên nói: "Đây là một xác cục." Nghe vậy, Đả Thần Thạch cũng lắp bắp đáp: "Trong này có điều gì đó là lạ, không phải là Đường Sinh." Nghe vậy, Thạch Hạo bất chợt quay đầu lại. Trong tình huống khi đó, Thạch Hạo lại nghe được tiếng của Tần Hạo ở rất gần với mình, cảm giác em trai gặp nguy hiểm, Thạch Hạo quyết đoán lấy ra chiếc đỉnh vàng óng. Ngay sau đó, Thạch Hạo liên kết hợp nó cùng lôi đỉnh đánh thẳng về phía bức tường bên cạnh rồi vọt đi. Thấy thế, Long Nữ cũng nhanh chóng vọt lên rồi đi theo phía sau Thạch Hạo. Khi bước qua bức tường đá kia, Thạch Hạo lập tức nhìn thấy Tần Hạo ở phía trước, thân thể tràn đầy những vết thương. Nhìn em trai như vậy, Thạch Hạo cũng liền lao tới đỡ lấy. Sau đó, lấy ra một trái thần quả màu tím, anh ấy liền đưa vào miệng em trai mình. Nhất thời, khi ăn thần quả vào, Tần Hạo rất nhanh đã liền hồi phục lại, những vết thương khi trước cũng dần biến mất. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền cất lời hỏi: "Đệ đệ, đã xảy ra chuyện gì thế?" Nghe vậy, Tần Hạo đáp: "Đệ tiến vào một vùng đất cổ xưa, nơi đó có một cầu thang bằng ngọc, trên đó có thánh dược, thế nhưng vừa đi lên, tất cả hơn nghìn cao thủ đều phải bỏ mạng." Nghe vậy, mọi người ở đây kinh ngạc, nhất thời, Long Nữ cũng liền tiến về phía hai huynh đệ và cùng hai người trò chuyện. Rất nhanh, mọi người đã liền cùng nhau bàn bạc một chút, đang bàn bạc thì thanh âm Đả Thần Thạch vang lên nói: "Đây là biên giới chiến trường, không thể đi vào trong đó, chúng ta mau rời đi thôi, nếu tiến vào khung xảo thì chỉ có thể bỏ mạng." Nghe vậy, Thạch Hạo cũng liền tiến về phía trước dẫn đường. Thế thế, Tần Hạo cùng Long Nữ cũng lập tức đi theo phía sau. Bất chợt, đang trong lúc di chuyển, Thạch Hạo lại phát hiện ra khí tức của Thạch Nghị. Bởi thế, anh ấy cùng mọi người nhanh chóng đi tới. Không lâu sau, bên trong hang động, trước mắt Thạch Nghị đang phải đối đầu với cảnh tượng đất đá ầm ầm rơi xuống. Thế nhưng, đang trong lúc hắn ta tập trung thì nghe thấy thanh âm của Thạch Hạo. Bởi vậy, Thạch Nghị cũng liền quay đầu lại. Theo ánh mắt hắn ta nhìn lại, thân hình Thạch Hạo cùng Long Nữ và Tần Hạo với sau lưng là phù văn vàng rực cũng liền hiện ra. Sau đó, thu lại phù văn, cả ba người liền tiến về phía Thạch Nghị. Lúc này, mọi người đã hợp lại, rất nhanh họ cũng liền cùng nhau bàn luận. Theo lời của Thạch Nghị, dường như xác cục ở đây là có người bố trí. Nghe thế, Thạch Hạo không nói gì, ánh mắt nhìn về phía trước cẩn thận quan sát. Bất chợt, Long Nữ thanh âm vang lên đáp: "Ta vô tình thấy được di ngôn trên con đường ở hôm sau này, thủ đoạn của người kia quả nhiên cao cường. Đi thôi, chúng ta hợp sức xông ra nơi này." Dứt lời, mọi người lại tiếp tục tiến về phía trước. Cũng trong lúc đó, ở bên trong hang động phía trước bọn họ bất chợt xuất hiện biến cố. Lúc này, Trường Cung Diễn đang dẫn theo một đám người tiến lên thì bất chợt công kích phóng xuống. Ngay lập tức, Trường Cung Diễn liền một mình đỡ lấy đạo công kích kia, còn đám người phía sau họ liền bị hất bay. Rất may, Thạch Hạo vừa tới đã kịp thời đỡ lấy họ, còn ở phía trước, Trường Cung Diễn cũng chẳng chịu được lâu. Sau một hồi, thân thể hắn ta cũng liền bị hất ngược về phía sau. Tuy nhiên, Thạch Hạo rất nhanh đã ra tay và đỡ lấy cơ thể của hắn. Cứ thế, mọi người có duyên gặp mặt, trao đổi một hồi, tất cả liền cùng nhau hợp sức. Sau đó, bảo cụ mạnh mẽ nhất của họ xuất hiện, công kích liền phóng thẳng về phía cánh cửa phía trước mở ra thông đạo. Sau một hồi, cả nhóm cuối cùng cũng thành công. Sau đó, thân thể của bọn họ liền cùng nhau phóng về phía trước, xuyên qua cánh cửa kia. Thế nhưng, sau khi bước qua cánh cửa kia, mọi người lại cảm thấy kinh người, bởi vì trước mắt của họ lại là một vùng đất có màu đỏ như máu. Giờ khắc này, cảnh vật xung quanh họ dường như chỉ toàn là hài cốt. Nhìn nó, mọi người cũng cảm thấy ghê rợn. Bất chợt, nơi đây lại vang lên tiếng sáo thổi liên hồi. Ngay lập tức, nó liền hấp dẫn ánh nhìn của mọi người. Theo ánh mắt 5 người nhìn lên, ở trên đỉnh núi nơi có trăng máu đột nhiên xuất hiện một thanh niên tuấn tú. Trên miệng hắn đang thổi lên những khúc nhạc nghe vô cùng ai oán. Ánh mắt của hắn ta hiện lên một nét buồn bã. Thấy thế, Thạch Hạo thanh âm vang lên nói: "Chính ngươi đã tạo nên những thứ này sao?" Lời nói Thạch Hạo vừa dứt, người kia cũng liền dừng lại. Đến đây thì hết tập 169 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.